Y Lư có công giúp Tây Tấn chống lại Hung Nô, được Tây Tấn phong làm đại công, sau đó phong làm đại vương. Năm 338, họ Thác Bạt kế vị ngôi đại vương, định đô tại Thịnh Lạp, thiết lập quan chức, chế định hình pháp, bộ máy quốc gia dần hoàn thiện. Năm 376, Tiền Tần Thiên Vương Phù Kiên đánh Đại, nước Đại diệt vong. Năm 386, tông thất nước Đại là Thác Bạt Khuê, nhân lúc Phù Kiên bại trận ở Phỉ Thủy, khôi phục nước, xưng đại vương. Không lâu sau đổi quốc hiệu là Ngụy, định đô Thịnh Lạp, thành lập Bắc Ngụy. Thác Bạt Khuê là Bắc Ngụy Đảo Vũ Đế. Sau nhiều thế hệ nỗ lực không ngừng của họ Thác Bạt, Bắc Ngụy lần lượt tiêu diệt Hậu Yên, Hậu Tần, Đại Hạ, Bắc Lương, Tây Tần, Bắc Yên. Cuối cùng vào năm 439, Bắc Ngụy Thái Vũ Đế Thác Bạt Đảo thống nhất phương Bắc, từ đó đối lập với chính quyền Lưu Tống ở phương Nam, hình thành cục diện đối đầu Nam Bắc Triều. Thái Vũ Đế Thác Bạt Đảo là hoàng đế thứ 3 của Bắc Ngụy, cha là Minh Nguyên Đế Thác Bạt Tự, ông nội là hoàng đế khai quốc đạo Vũ Đế Thác Bạt Khuê. Vậy nên Thác Bạt Đảo chính là quan tam đại đích thực, dựa vào cơ nghiệp tổ tiên để lại, cùng với tài năng quân sự và mưu lược của bản thân. Sau gần 20 năm chiến tranh, cuối cùng đã thống nhất phương Bắc. Trong quá trình đó, đại thần, nhà quân sự Thôi Hảo cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng. Với tư cách là nhà mưu lược, Thôi Hảo tham gia vào các quyết sách quân sự của 3 đời vua, dùng trí tuệ lập nhiều công lao cho việc thống nhất. Nhưng đáng tiếc thay, năm 450, Thôi Hảo vì chủ trì biên soạn quốc sử ghi chép thẳng thắn, vạch trần lịch sử nhục nhã của tổ tiên họ Thác Bạt, bị Bắc Ngụy Thế Tổ Thác Bạt Đảo ra lệnh diệt tộc, liên lụy đến cả các đại tộc thân thích của Thôi Hảo. Sự kiện này được gọi là quốc sử chi ngục. Sau khi thống nhất phương Bắc, Thác Bạt Đảo để củng cố chính quyền, bên trong thực hiện hán hóa và cải cách, bên ngoài ngăn chặn kẻ địch ngoài biên giới, liên tục chinh phạt Nam Tống. Thời kỳ đầu lập quốc, mâu thuẫn dân tộc vô cùng gay gắt. Do sau khi lập quốc, xã hội bước vào chế độ phong kiến, sức sản xuất phát triển nhanh chóng, không tương xứng với phương thức cai trị lạc hậu. Bắc Ngụy vẫn còn giữ lại tàn dư nô lệ đậm đặc. Phương thức cai trị lạc hậu gây ra sự phản kháng liên miên của nhân dân các tộc. Năm 455, trong thời gian Thác Bạt Đảo trị vì, đã bùng nổ cuộc khởi nghĩa quy mô lớn của cái Ngô. Bắc Ngụy mất 1 năm mới trấn áp được. Vì vậy sau khi thống nhất phương Bắc, ông đã trọng dụng sĩ nhân Hán tộc, thúc đẩy hán hóa, sửa luật khoan dung hình phạt, xoa dịu oán hận của dân, áp dụng phương châm tùy tục mà chỉ, có lợi cho việc khôi phục và ổn định trật tự xã hội. Nhưng mặt khác, Bắc Ngụy liên tục chinh phạt Nam Tống, viễn chinh đến bờ Bắc sông Trường Giang, khiến Lưu Tống bại trận, nhiều châu bị phá hủy, gây thiệt hại nặng nề cho 6 châu Giang Bắc của Lưu Tống. Nhân dân Nam Tống chịu khổ vì chiến tranh liên miên khiến gánh nặng của dân rất lớn, mâu thuẫn xã hội ngày càng gay gắt, khởi nghĩa nông dân và phản kháng dân tộc liên tục. Năm 452, Thác Bạt Đảo bị Hoạn Quan Tông Ái sát hại. Nhưng sau khi Thác Bạt Dư lên ngôi, biết mình không chính danh nên đắm chìm tiểu sát, hoang phí vô độ. Hoạn Quan Tông Ái nắm quyền khuynh đảo triều chính. Cùng năm, Thác Bạt Dư bị Tông Ái sát hại. Sau khi Thác Bạt Dư chết, cháu trai Thác Bạt Tuấn lên ngôi, tức Văn Thành Đế, vừa lên ngôi đã giết Tông Ái và Giả Chu. Trong thời gian trị vì đã bình nội loạn, cải cách quan chế, khôi phục Phật giáo, xây dựng hang đá Vân Cương. Năm 465, Văn Thành Đế Thác Bạt Tuấn qua đời khi mới 26 tuổi. Sau đó Hiến Văn Đế Thác Bạt Hoàng, Hiếu Văn Đế Thác Bạt Hoàng kế vị, dần dần thực hiện cải cách, khiến kinh tế chuyển từ du mục sang nông nghiệp. Nhắc đến đây không thể không nói đến cải cách Hiếu Văn Đế. Thác Bạt Hoàng lên ngôi 5 năm tuổi, vì còn quá nhỏ, Phùng Thái Hậu lâm triều chấp chính. Trong quá trình chinh phục dân tộc của Bắc Ngụy, người cai trị Bắc Ngụy đối với nhân dân các tộc thực hiện phân biệt đối xử và chính sách áp bức dân tộc tàn khốc. Trong các cuộc chiến tranh chinh phục thường xuyên xảy ra thảm sát và cướp bóc điên cuồng. Sự cai trị tàn bạo liên tục làm gay gắt mâu thuẫn dân tộc. Giữa thời Bắc Ngụy, mâu thuẫn tuy đã dịu đi, nhưng do giai cấp thống trị bóc lột quá mức, mâu thuẫn giai cấp ngày càng gay gắt. Khởi nghĩa nông dân nổ ra hàng năm. Sau khi Hiếu Văn Đế Thác Bạt Hoàng lên ngôi, khởi nghĩa nông dân vẫn không hề giảm bớt. Để xoa dịu mâu thuẫn xã hội và dân tộc, Phùng Thái Hậu và Hiếu Văn Đế đã thực hiện hàng loạt cải cách, gọi chung là cải cách Hiếu Văn Đế. Trong thời gian Phùng Thái Hậu chấp chính, đối với triều đình Tiên Ti Hóa đã thực hiện một loạt biện pháp cải cách tăng cường tập quyền, như chỉnh đốn lại quan lại, lập tam trưởng chế, quân điền chế, ban lộc chế. Hiếu Văn Đế trẻ tuổi chịu ảnh hưởng sâu sắc. Năm 490, Hiếu Văn Đế Thác Bạt Hoàng chính thức thân chính, ông càng làm sâu sắc thêm các cải cách, trọng tâm cải cách là hán hóa. Năm 494, Hiếu Văn Đế lấy danh nghĩa Nam Phạt để rời đô về Lạc Dương, sau đó tiến hành cải cách hán hóa toàn diện. Nhưng cải cách đương nhiên gặp phải sự phản đối của quý tộc bảo thủ, tiếng phản kháng nổi lên khắp nơi. Năm 496, Thái tử Thác Bạt Tuấn mưu đồ trốn về Bình Thành, phát động nội loạn và bị Hiếu Văn Đế xử tử. Mùa đông cùng năm, quý tộc cũ ở Bình Thành phát động binh biến, Hiếu Văn Đế lại phái quân bình định. Việc trấn áp các cuộc nội loạn đã đảm bảo cho việc cải cách diễn ra thuận lợi. Nhìn chung,
Cải cách hiếu văn đế gồm các mặt sau. Điểm kiến thức này tôi nhớ trước đây thì chắc chắn sẽ có. Về chế độ chính trị, chủ yếu là chỉnh đốn quan lại, thay đổi thuế, ban lộc, cải cách quan chế. Về kinh tế thì thực hiện quân điền chế, tam trưởng chế, cải cách tô thuế. Về văn hóa thì cấm tiếng Hồ, đổi họ Hán, tôn Khổng Tử, mặc Hán phục, khuyến khích quý tộc tiên ti kết hôn với sĩ tộc Hán. Hàng loạt hành động của hiếu văn đế thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, chính trị, quân sự. Sự gọi là Thái Hòa cải chế, cải cách hiếu văn đế chắc chắn đã khiến kinh tế xã hội phương Bắc phát triển rõ rệt, sản xuất thủ công và hoạt động thương mại ngày càng sôi động, tăng tốc quá trình phong kiến hóa của các dân tộc thiểu số đối với đời sống chính trị xã hội Bắc Mỹ. Thậm chí toàn bộ lịch sử Trung Quốc đều có ảnh hưởng sâu sắc. Ảnh hưởng lớn nhất là thúc đẩy giao lưu và hòa hợp dân tộc để kết thúc cục diện chia cắt lâu dài, đặt nền móng cho việc tái thống nhất quốc gia. Trong giai đoạn 497 đến 499, hiếu văn đế lại 2 lần phát động chiến tranh Nam phạt. Năm 499, Bắc Ngụy hiếu văn đế Thác Bạt Hoàng vì lao lực mà đổ bệnh, qua đời khi mới 33 tuổi. Chiến tranh Nam phạt cũng vì thế mà kết thúc. Sau khi hiếu văn đế Thác Bạt Hoàng chết, con trai thứ là Nguyên Khắc lên ngôi hoàng đế. Năm 501, Nguyên Khắc chính thức thân chính. Về cơ bản tuân theo chính sách rời đô về Lạc Dương, kiên quyết thực hiện đường lối Hán hóa, sửa đổi và hoàn thiện các chế độ, bãi bỏ chế độ tử quý mẫu tử. Cái gọi là chế độ tử quý mẫu tử là phụ nữ hậu cung sau khi sinh con trai và được lập làm thái tử thì phải bị ban chết, để tránh tình trạng mẹ nhờ con mà quý, ngoại thích chuyên quyền. Có 3 loại hoàng thái hậu, một là mẹ đẻ của hoàng đế, một là bảo mẫu của hoàng đế, một là hoàng hậu của vua trước không có con trai mà còn sống. Sau khi Nguyên Khắc lên ngôi, đã bãi bỏ chế độ tàn khốc tử quý mẫu tử. Ngoài ra, trong thời gian Nguyên Khắc trị vì, bên ngoài tiếp tục tranh chấp với Nam Triều Tể, Nam Triều Lương, phía Tây chiếm được Hán Trung, phía Đông đẩy chiến tuyến xuống phía Nam sông Hoài, bên trong lần lượt giết Nguyên Tỷ và các tông thất khác. Đến giai đoạn cuối trị vì, Nguyên Khắc tin dùng cậu ruột là Cao Triệu, dẫn đến chính trị hủ bại, lại bộ công khai bán quan. Bắc Ngụy dần dần từ thịnh chuyển suy. Sau cải cách hiếu văn đế, mâu thuẫn dân tộc phương Bắc đã dịu đi phần nào, nhưng chính trị Bắc Ngụy lại ngày càng hủ bại, quan lại dần hư hỏng. Đặc biệt là sau khi Hiếu Minh đế Nguyên Hủ lên ngôi, tình trạng ngoại thích chuyên quyền, hoạn quan nắm chính ngày càng nghiêm trọng, nội bộ tranh giành quyền lực, đấu đá lẫn nhau, lại còn hoang phí quốc khố, xa xỉ thành thói. Thiên tai hạn hán xảy ra thường xuyên, binh dịch và lao dịch nặng nề, khiến hàng loạt nông dân tan cửa nát nhà, dân chúng nộp mình vào chùa để tránh thuế dịch, xuất gia làm tăng ni. Số hộ dân do Bắc Ngụy kiểm soát ngày càng giảm. Mặc dù vậy, Bắc Ngụy ngoài việc tăng thuế, còn nhiều lần kiểm kê hộ dân trốn thuế, săn lùng nông dân bỏ trốn, khiến mâu thuẫn xã hội trở nên gay gắt bất thường. Nội loạn ở phương Bắc rất thường xuyên. Năm 515 bùng nổ khởi nghĩa Đại Thừa giáo, sau đó liên tiếp nổ ra khởi nghĩa Biên Chấn, khởi nghĩa Hà Bắc, khởi nghĩa Sơn Đông và khởi nghĩa Quan Lũng. Cuộc khởi nghĩa kéo dài suốt 8 năm. Quân khởi nghĩa bao gồm nhân dân các tộc Hán, Tiên Ti, Hung Nô, Đê, Khương, Sắc Lạc, càn quét các vùng Hà Bắc, Sơn Đông, Nội Mông, Ninh Hà và Cam Túc. Nhiều quân khởi nghĩa và vương công quý tộc Bắc Ngụy đã bị giết trong cuộc chiến loạn này. Chiến loạn khiến bách tính lầm than, kinh tế xã hội bị tàn phá nghiêm trọng, và đến đây không thể không nhắc đến khởi nghĩa Lục Trấn. Sự bùng nổ của khởi nghĩa Lục Trấn nhìn chung vẫn là vấn đề lịch sử để lại. Lục Trấn là 6 cứ điểm quân sự được Bắc Ngụy thiết lập từ Tây sang Đông ở phía Bắc Bình Thành để phòng thủ Nhu Nhiên, bao gồm Ốc Giã, Hoài Sóc, Võ Xuyên, Phủ Minh, Lưu Huyền, Hoài Hoang. Trấn tướng do các nhân tài quân sự kiệt xuất của quý tộc Tiên Ti đảm nhiệm, còn binh sĩ phần lớn là mục dân các bộ lạc Liên minh Thác Bạt và con em hào cường địa chủ Trung Nguyên. Cùng với việc Bắc Ngụy thống nhất phương Bắc, chính quyền Nhu Nhiên dưới sự đả kích của Bắc Ngụy cũng suy yếu, không còn gây ra mối đe dọa chí mạng cho Bắc Ngụy. Địa vị quân sự chính trị của Lục Trấn bắt đầu giảm nhẹ. Sau thời Văn Thành đế liên tục đẩy tù nhân ra biên giới, từ đó địa vị của dân trấn này càng thấp. Sau khi Hiếu Văn đế rời đô về Lạc Dương, trung tâm chính trị kinh tế chuyển về phía Nam, Lục Trấn mất đi địa vị quan trọng về quân sự. Đặc biệt là cải cách Hiếu Văn đế thực hiện môn phiệt hóa, người cai trị Lục Trấn dù có công lao hiển hách vẫn bị loại ra ngoài hàng ngũ môn phiệt, không thể bước chân vào sân khấu chính trị cao cấp của Bắc Ngụy. Hơn nữa, người Tiên Ti ở Lục Trấn vẫn giữ ngôn ngữ Tiên Ti cũ, là trở ngại lớn nhất cho cải cách Hán hóa của Hiếu Văn đế. Họ duy trì sự đối kháng về văn hóa với phía Lạc Dương. Cuối thời Bắc Ngụy, dân trấn bị tướng lĩnh, tham mưu và hào cường ức hiếp, nô dịch. Sự chênh lệch giàu nghèo ở Lục Trấn ngày càng tăng, nhưng đối với chính quyền Bắc Ngụy vẫn phải gánh chịu binh dịch và nghĩa vụ cung nạp nặng nề. Không chỉ vậy, dân trấn còn bị chính quyền Lạc Dương phân biệt đối xử, mâu thuẫn không thể điều hòa, cuối cùng dẫn đến sự bùng nổ cuộc khởi nghĩa. Năm 523, chính quyền Nhu Nhiên ở phía Bắc xảy ra nạn đói, Nhu Nhiên đại quy mô Nam xâm, thực hiện đốt phá cướp bóc ở Lục Trấn. Khi đó Bắc Ngụy Hiếu Minh đế Nguyên Hủ còn nhỏ, Hồ Thái hậu lâm triều nghe chính, không coi trọng việc xử lý vấn đề Lục Trấn. Đây chính là giọt nước tràn ly đối với dân Lục Trấn.
Tháng 4 năm 523, quân dân Hoài Hoang trấn Tiên Phong cướp kho lương quan phủ và giết chết trấn tướng Hoài Hoang là Dư Cảnh. Sự việc ở Hoài Hoang gây ra hiệu ứng domino, ảnh hưởng khắp mọi nơi. Các tộc ở Quan Lũng, Hà Bắc đều nổi dậy hưởng ứng. Sự cai trị của Bắc Ngụy bên bờ vực sụp đổ. Bắc Ngụy để trấn áp khởi nghĩa các nơi, duy trì nền tảng cai trị, chính quyền Bắc Ngụy buộc phải cầu cứu Nhu Nhiên. Cuộc đấu tranh khởi nghĩa kéo dài đến năm 525, Bắc Ngụy với sự giúp đỡ của Nhu Nhiên cuối cùng đã trấn áp được khởi nghĩa, nhưng trong quá trình đó, tập đoàn hào cường biên trấn đã lợi dụng cục diện hỗn loạn, phát triển thế lực riêng. Nhĩ Chu Vinh nhân thế trỗi dậy, đấu tranh giai cấp gay gắt cũng khiến chính quyền Bắc Ngụy lung lay sắp đổ. Từ khi Hiếu Minh đế Nguyên Hủ lên ngôi, Bắc Ngụy luôn do mẹ của Nguyên Hủ là Linh Thái hậu Hồ Thị Lâm Triều xưng chế. Năm 528, Hiếu Minh đế Nguyên Hủ muốn đoạt lại quyền lực từ tay Linh Thái hậu, liền triệu Nhĩ Chu Vinh vào kinh hỗ trợ mình tranh quyền. Hai tình nhân của Linh Thái hậu là Trịnh Nghiễm, Từ Hột cùng Linh Thái hậu mưu tính, cùng nhau trừ khử Hiếu Minh đế Nguyên Hủ. Sau khi Nguyên Hủ chết, để an lòng dân, Linh Thái hậu tuyên ba lập con gái của Nguyên Hủ là Nguyên cô nương làm hoàng đế, nhưng cái dấu trời qua biển này luôn không thể che giấu được lâu, cuối cùng lại lập Nguyên Chiêu làm hoàng đế. Lúc này, Cao Hoan xuất thân từ binh hộ Hoài Sóc trấn, dựa vào Nhĩ Chu Vinh, không ngừng rót lời vào tai Nhĩ Chu Vinh. Nhĩ Chu Vinh vốn muốn làm nên nghiệp lớn, nên vào năm 528, Nhĩ Chu Vinh lấy danh nghĩa Khung Phủ Đế thất tiến quân vào Lạc Dương, cuối cùng gây ra Hà Âm chi biến. Linh Thái hậu, Ấu đế Nguyên Chiêu cùng Vương Công, bách quan hơn 2.000 người bị giết. Nhĩ Chu Vinh thông qua Hà Âm chi biến đã tiêu diệt sạch các quan cao cấp của Trung ương Bắc Ngụy, hoàn toàn kiểm soát quân chính Bắc Ngụy, thay đổi triệt để cơ cấu tập đoàn thống trị Bắc Triều, cuối cùng thay đổi hướng đi lịch sử của xã hội Bắc Triều. Sau cải cách Khiếu Văn Đế, nông nghiệp, thủ công nghiệp Bắc Ngụy đều có sự phát triển rõ rệt, thương mại cũng dần sôi động. Đến thời Tuyên Vũ Đế Nguyên Khác, Lạc Dương đã trở thành đô thị thương mại quốc tế, nhưng sau Hà Âm chi biến, quan lại, bách tính trong thành Lạc Dương lũ lượt bỏ trốn. Sự phồn hoa ngày trước không còn nữa. Năm 530, hoàng đế thứ 10 của Bắc Ngụy do Nhĩ Chu Vinh lập là Nguyên Tử Du, để tranh quyền với Nhĩ Chu Vinh. Trong tình thế đường cùng, cuối cùng đã quyết đánh một trận, cử tay chém chết Nhĩ Chu Vinh. Theo cách chết của Nhĩ Chu Vinh, gia tộc Nhĩ Chu nhanh chóng suy tàn trong vòng 2 năm. Năm 532, Cao Hoan tiêu diệt dư đảng Nhĩ Chu Thị, lập Bình Dương Vương Nguyên Tu làm hoàng đế, tước Hiếu Vũ Đế, nắm quyền triều chính. Năm 534, Hiếu Vũ Đế Nguyên Tu và Cao Hoan rạn nứt quan hệ, chúng sang quan trung nương nhờ Vũ Văn Thái. Cao Hoan lập Thiếu Tính Đế Nguyên Thiện Kiến lên ngôi, rời đô về Nghiệp Thành, sự gọi là Đông Ngụy. Năm 535, Hiếu Vũ Đế Nguyên Tu sau khi nương nhờ Vũ Văn Thái không lâu đã bị Vũ Văn Thái sát hại. Ngay sau đó Vũ Văn Thái lập Nguyên Bảo Cự làm hoàng đế tại Trường An, thành lập chính quyền Tây Ngụy. Từ đó, Bắc Ngụy phân liệt thành Đông Ngụy và Tây Ngụy. Phương Nam là chính quyền Tiêu Lương, ba bên đối lập tấn công lẫn nhau. Đông Ngụy là thời Nam Bắc Triều, thuộc một trong các chính quyền cát cứ Bắc Triều, tồn tại 17 năm, nhưng trên thực tế, toàn bộ chính quyền Đông Ngụy luôn bị gia tộc họ Cao kiểm soát. Tây Ngụy là vương triều địa phương phân liệt từ Bắc Ngụy thời Nam Bắc Triều, tồn tại 22 năm, toàn bộ thời Tây Ngụy. Triều chính luôn bị quyền thần Vũ Văn Thái kiểm soát. So với Đông Ngụy và Tây Ngụy, Đông Ngụy lãnh thổ rộng, dân đông, quân mạnh, kinh tế phát triển. Cao Hoan nhiều lần phát binh tấn công Tây Ngụy, cố gắng thôn tính đối phương để thống nhất, liên tiếp bùng nổ các trận Sa Huyền, Hà Kiều, Mang Sơn. Chiến tranh giữa Đông và Tây Ngụy kéo dài hơn 10 năm, số lượng binh lực, thời gian kéo dài, chiến đấu ác liệt, đều là những cuộc chiến hiếm thấy trong lịch sử, gây thiệt hại lớn cho sản xuất xã hội, mang lại sự khốn khổ lớn cho đời sống nhân dân. Hơn nữa, Cao Hoan Đông Ngụy giỏi dùng quyền thuật, quyền khuynh triều giá. Hiếu Tính Đế cũng chỉ là hoàng đế bù nhìn. Năm 547, sau khi Cao Hoan chết, con trai là Cao Trừng kế thừa chức vụ của cha, quyền thế càng lớn hơn. Năm 549, Cao Trừng bị ám sát chết. Trong thời gian Cao Dương kế nhiệm chức vụ của cha và anh, tình trạng thôn tính đất đai ở Đông Ngụy rất nghiêm trọng, mâu thuẫn xã hội và dân tộc đều gay gắt, nhiều lần bại trận trước đối thủ là Vũ Văn Thái của Tây Ngụy. Năm 550, Cao Dương phế bỏ hoàng đế bù nhìn Hiếu Tính Đế của Đông Ngụy, tự lập làm hoàng đế, quốc hiệu Tề, định Đông Nghiệp Thành. Chính quyền Bắc Tề được thành lập, và Vũ Văn Thái sau khi lập Nguyên Bảo Cự, thành lập Tây Ngụy, đã nắm chặt chính quyền Tây Ngụy. Trong thời gian này, Vũ Văn Thái trọng dụng Tô Xước và những người khác để cải cách, để duy trì địa vị ưu việt của quý tộc Tiên Ty. Vũ Văn Thái lại để xướng giữ gìn phong tục cũ của Tiên Ty, phục hưng họ Thác Bạt dưới phong trào Hồ hóa. Nhưng với sự sâu sắc của quá trình Hán hóa, sự hòa hợp giữa các dân tộc đã là xu thế không thể đảo ngược. Biện pháp cưỡng ép này không lâu sau đã bị hủy bỏ, đồng thời áp dụng chiến lược tấn công phía Nam, thúc đẩy cải cách chính trị kinh tế, khiến xã hội tương đối ổn định, quốc lực ngày càng cường thịnh. Tây Ngụy đứng vững ở Quan Lũng, chinh chiến Đông Ngụy, Tàm An Dâu chiếm Nam Lương, lần lượt chiếm được Hà Đông của Đông Ngụy và Ba Thục của Nam Lương.
trận Tiểu Quan, trận Sa Huyền do ông trực tiếp chỉ huy, đều là những điển phạm quân sự lấy ít thắng nhiều. Và sau khi quyền thần Đông Ngụy là Cao Hoan chết, Cao Trừng và Hầu Cảnh nắm trọng binh không hòa thuận, khiến Hầu Cảnh phản trốn sang Tây Ngụy. Nhưng Vũ Văn Thái và Hầu Cảnh có nhiều nghi kỵ, Hầu Cảnh chuyển sang đầu quân cho Tiêu Lương, cuối cùng gây ra loạn Hầu Cảnh ở Nam Lương. Trong quá trình bình định loạn Hầu Cảnh, anh em họ Tiêu tranh giành địa vị, tàn sát lẫn nhau. Tây Ngụy nhân cơ hội cướp lấy đất đai, kiểm soát thượng lưu Trường Giang và sông Hán Thủy. Năm 550, Nguyên Bảo Cự qua đời, Hoàng Thái tử Nguyên Khâm kế vị. Năm 554, Nguyên Khâm bị sát hại. Vũ Văn Thái nâng đỡ con thứ tư của Nguyên Bảo Cự là Nguyên Quát làm hoàng đế bù nhìn. Năm 556, Vũ Văn Thái bệnh chết do Vũ Văn Hổ nắm quyền. Đến năm 557, Vũ Văn Hổ ép hoàng đế Tây Ngụy nhường ngôi cho Vũ Văn Giác. Vũ Văn Giác tức Hiếu Mẫn đế thành lập Bắc Chu, Tây Ngụy từ đó diệt vong. Vũ Văn Thái trong toàn bộ lịch sử Tây Ngụy có thể nói là đóng vai trò vô cùng quan trọng. Trong thời gian Vũ Văn Thái nắm quyền, quốc lực Tây Ngụy ngày càng cường thịnh, kinh tế phương Bắc dần hồi phục, đặt nền móng cho Bắc Chu thống nhất phương Bắc và nhà Tùy thống nhất toàn quốc. Năm 550, Cao Dương thành lập chính quyền Bắc Tề. Bắc Tề là một trong các chính quyền Bắc Triều thời Nam Bắc Triều, tồn tại 28 năm. Vì hoàng thất họ Cao nên còn gọi là Cao Tề. Bắc Tề kế thừa lãnh thổ do Đông Ngụy kiểm soát. Cao Dương lúc mới xưng đế chỉ vì Thanh Liêm, được lòng dân, đại chính quân quốc phần lớn tự mình quyết đoán. Lúc này nông nghiệp, nghề muối sắt, sản xuất đồ sứ của Bắc Tề đều khá phát triển. Thời kỳ Cao Dương trị vì quan hệ Bắc Tề và Bắc Chu khá bình ổn, nên có thể tập trung binh lực, tài lực để mở rộng sang phía Bắc và phía Nam. Nhưng Cao Dương giai đoạn cuối chỉ vì sống hoang dâm, coi mạng người như cỏ rác, cả ngày không màng triều chính, đắm chìm trong tiểu sắc. Chính trị hủ bại, quốc thế suy tàn, khiến quân đội cũng ngày càng suy yếu. Năm 559, Cao Dương mới 34 tuổi đã bạo bệnh chết vì uống rượu quá độ. Sau khi Cao Dương chết, Tề phế đế Cao Ân, Tề hiếu chiêu đế Cao Diễn, Tề Vũ thành đế Cao Trạm. Sau đó hậu chủ Cao Vĩ lần lượt lên ngôi. Nhưng các vua Bắc Tề đa số hôn quân vô đạo, hoang dâm vô sỉ, lại còn trên dưới bắt chước nhau. Nội bộ triều đình gian nịnh tiểu nhân nắm quyền, người cai trị Bắc Tề ngoại trừ Cao Hoan, không ai sống quá 40 tuổi. Về bạo chính, hung ác, dâm loạn mà nói, thường được gọi là cầm thú vương triều. Hơn nữa Bắc Tề là chính quyền tiên ti hóa thời kỳ cuối Bắc Triều. Trong lịch sử Trung Quốc nổi tiếng với chính trị cực kỳ đen tối, quý tộc tiên ti hung tàn hù bại, khiến mâu thuẫn giai cấp và dân tộc đều vô cùng gay gắt. Đặc biệt là trong thời gian hậu chủ Cao Vĩ trị vì, ông sủng ái gian thần Triệu Giản, Lương Tông, khiến Bắc Tề mất đi các tướng lĩnh mạnh chống lại Bắc Chu. Chính quyền Bắc Tề mục nát đã lung lay như gió trước mưa. Cuối cùng vào năm 577, Bắc Tề bị Bắc Chu tiêu diệt. Bắc Chu thống nhất phương Bắc. Bắc Chu là chính quyền do Vũ Văn Giác thành lập dưới sự nâng đỡ của Vũ Văn Hổ, là một trong các Bắc Triều thời Nam Bắc Triều, tồn tại tổng cộng 24 năm. Sau khi Bắc Chu Hiếu Mẫn đế Vũ Văn Giác xưng đế, quyền lực thực tế nằm trong tay đường huynh Vũ Văn Hổ. Sau đó Vũ Văn Hổ giết Hiếu Mẫn đế, lập Vũ Văn Ung làm hoàng đế năm 560. Vũ Văn Hổ lại đầu độc chết Vũ Văn Ung, lập Vũ Văn Ung làm hoàng đế. Vũ Văn Ung sự gọi là Bắc Chu Vũ đế. Khi Vũ Văn Ung mới lên ngôi, đại quyền triều chính vẫn nằm trong tay Vũ Văn Hổ. Vũ Văn Hổ nắm quyền trung ương suốt 15 năm, đóng vai trò ổn định cho vương triều Bắc Chu, nhưng thất bại thảm hại khi đánh Tề, khiến uy tín giảm sút. Hơn nữa, các con ông ta tham lam, tàn bạo, tự tung tự tác. Năm 572, Vũ Văn Ung cùng em trai là Vũ Văn Trực lập mưu giết Vũ Văn Hổ. Vũ Văn Ung giành lại chính quyền. Thời kỳ đầu, Bắc Chu kiểm soát vùng Quan Lũng, do hàng loạt cuộc chiến tranh khiến dân sinh điêu đứng, kinh tế phát triển tương đối chậm chạp, tư tưởng văn hóa cũng trở nên bảo thủ, lạc hậu. Nhưng chính trị Bắc Chu tương đối thanh minh, quân chủ khá chăm lo việc nước và luôn có chí hướng thống nhất phương Bắc. Sau khi Vũ Văn Ung đích thân nắm triều chính, đã tiến hành cải cách trên nhiều phương diện, đồng thời củng cố lực lượng quân sự, chiêu mộ đông đảo nông dân Hán tộc làm phủ binh, tạo điều kiện cho người Tiên Ti và người Hán hòa nhập sâu hơn. Đối với việc phục hồi kinh tế thời bấy giờ, đã đóng vai trò tích cực trong việc ổn định xã hội. Năm 577, Bắc Chu Vũ đế Vũ Văn Ung thừa thắng tấn công chiếm Nghiệp Thành, phế bỏ cha con Bắc Tề hậu chủ, thống nhất phương Bắc. Chu Vũ đế thống nhất phương Bắc có ý nghĩa vô cùng to lớn trong lịch sử. Ông đã chấm dứt cục diện chia cắt từ thời Đông Tây Ngụy, giúp nhân dân thoát khỏi cảnh lầm than chiến tranh, có thể xây dựng lại quê hương, khôi phục sản xuất, từ đó thúc đẩy sự giao lưu và phát triển rộng rãi về chính trị, kinh tế, văn hóa toàn phương Bắc, đặt nền móng vững chắc cho việc tùy thống nhất Trung Quốc. Năm 578, Chu Vũ đế dẫn quân đi đánh Đột Quyết, cuối cùng vì bệnh mà phải dừng tiến quân. Cùng năm đó ông qua đời, hưởng dương 36 tuổi. Sau khi Chu Vũ đế Vũ Văn Ung qua đời, Chu Tuyên đế Vũ Văn Uẩn lên ngôi. Sau khi lên ngôi, ông ta đắm chìm trong tiểu sắc, bạo ngược, hoang dâm, xây dựng cung điện xa hoa, lại còn lạm dụng hình phạt, thường xuyên phái thân tín giám sát lời nói, hành động của đại thần. Quốc thế Bắc Chu từ đó bắt đầu suy tàn. Năm 579, Vũ Văn Uẩn nhường ngôi cho con trưởng là Vũ Văn Xiển, tự xưng là Thiên Nguyên Hoàng đế, nhưng vẫn nắm giữ quyền triều chính. Sau đó vì quá ham mê dục vọng,
dung ngoạn vô độ. Năm 580 thì qua đời, khi đó mới 22 tuổi. Sau khi Vũ Văn Mẫn qua đời, Chu Tĩnh đế vì còn nhỏ tuổi, đại quyền triều chính bị thừa tướng Dương Kiên nắm giữ. Dương Kiên mượn danh ấu đế để hiệu lệnh thiên hạ, để củng cố quyền thống trị của mình. Ông ta hòa thân với đột quyết ở phương Bắc, loại bỏ mối hòa phương Bắc, đồng thời lôi kéo các thế lực như Triệu, Bân, Lý Mục, lấy Lạc Dương làm căn cứ chiến lược, dẹp tan các cuộc nội loạn mưu đồ cướp quyền, kiểm soát các vương gia Bắc Chu. Về mặt quân sự, đã đạt nền móng cho việc thay Chu lập Tùy. Năm 581, Dương Kiên nhận nhường ngôi, thay Chu xưng đế, đổi quốc hiệu là Tùy. Bắc Chu diệt vong, Bắc Triều từ đó kết thúc.